Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bất kỳ ai trong chúng ta dù là gái hay trai thì ai cũng muốn mình thật xinh đẹp mọi lúc mọi nơi. Vì vậy mà việc make up hay sử dụng công nghệ Photoshop luôn trở nên cần thiết và quan trọng. Thế nhưng khi công nghệ chỉnh sửa đã đến trình độ cao thì một sự thật phũ phàng hé mở, chính là sự ra đời của các nhân vật sống ảo, với nhan sắc trên mạng và đời thường khác xa một trời một vực. Cũng vì dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh quá đà mà nhiều tình huống dở khóc dở cười đã xảy ra, đặc biệt là các cặp đôi hẹn hò, yêu nhau qua mạng cho đến khi gặp nhau ngoài đời. Hãy khai thật đi nào, các bạn có đang yêu qua mạng hay không? Nếu các bạn đang yêu qua mạng và đang muốn gặp người mình yêu ngoài đời thật thì khoan đã, hãy xem xong video hôm nay rồi quyết định nhé. Giờ thì chúng mình hãy cùng khám phá top 9 trường hợp gặp người yêu qua mạng nhỏ nhất qua đất nhé. 9. Chàng trai bị cô gái đá ngay lần đầu gặp mặt. Hình ảnh chỉ mang tính chất minh họa và trong trường hợp này thì rất giống với câu nói đó. Câu chuyện là một cô gái có quen và hẹn hò một chàng trai qua mạng. Hai người đã yêu nhau được hơn 3 tháng nhưng chủ yếu chỉ giao lưu qua tin nhắn cũng như những cuộc gọi thông thường, chứ chưa hề gặp mặt hay gọi video. Vì chàng trai luôn lấy cớ điện thoại bị hỏng camera. Khi cô gái về nước, hai người đã hẹn gặp nhau ở ngoài, đồng thời trao đổi ảnh để tiền cho việc nhận nhau. Tuy nhiên tới lúc gặp mặt, cô gái mới hốt hoảng khi phát hiện bạn trai mình là một anh chàng đen nhẽm, nhỏ thó, khác hẳn hình ảnh soái ca trắng trẻo, thư sinh như bức hình cô nhận được. Thất vọng, vỡ mộng hoàn toàn, cô gái đã không ngần ngại tỏ thái độ bằng mặt không bằng lòng và nói lời chia tay. Sau đó, cô nàng còn bê nguyên câu chuyện này lên Facebook và nó nhanh chóng nhận được sự quan tâm từ cư dân mạng với nhiều luồng ý kiến trái chiều. Người thì tỏ vẻ ngán ngẩm với sự sống ảo của chàng trai, người lại cho rằng lỗi một phần là do cô gái quá trọng ngoại hình. 8. Chàng trai chết đứng khi thấy mặt cô gái yêu qua mạng. Vào thời đại của công nghệ và những mối tình bắt đầu từ việc gặp gỡ qua mạng, nhiều người đã phải vỡ mộng khi gặp được chân mệnh thiên tử của cuộc đời mình ngoài đời. Và chàng trai trong câu chuyện này chính là ví dụ điển hình. Quen và yêu một cô gái qua game, anh chàng đã nhanh chóng cảm thấy bị rung rinh với sắc đẹp cùng giọng nói rất ngọt ngào của cô nàng. Sau một thời gian nói chuyện cực tâm đầu ý hợp, chàng trai đề nghị hẹn gặp ở ngoài, còn đồng ý mua iPhone X làm quà gặp mặt. Thế nhưng kết quả dành cho nam thanh niên này lại không như tưởng tượng, bởi ngay giây phút đầu tiên diện kiếm bạn gái online, anh chàng đã bị sốc nặng vì nhan sắc có thể nói là kém sắc, cách hành xử lại không đẹp, không biết làm gì hơn, chàng trai chỉ biết im lặng. Còn trường hợp này có lẽ là một trong những ca hẹn hò qua mạng hú hồn chim én nhất. Tưởng rằng yêu đương hot girl, nhưng khi gặp nhau ngoài đời, chàng trai đã nhận được một cú lừa ngoạn mục, còn đâu hot girl như anh chàng hằng mơ ước. Trước mặt anh chỉ là một bà thím xấu xí, nặng tới gần 70 kg. Nhận thấy bài học nhớ đời, anh chàng tự hứa với bản thân rằng sẽ không bao giờ tin thứ gì trên mạng nữa. 7. Đòi tự tử vì bạn trai quá xấu. Một cô gái ở Trung Quốc đã tìm mọi cách để tự tử sau khi gặp mặt được người yêu qua mạng ở ngoài đời thật. Cô nàng đã 5 lần 7 lượt đòi tự tử bằng cách trèo qua ban công tầng 7 của một khách sạn để nhảy lầu, uống thuốc ngủ, nhặt mảnh thủy tinh vỡ để cắt cổ tay, nuốt mảnh thủy tinh. Không biết các bạn có những em miếng thắc mắc về nhan sắc người yêu cô nàng như thế nào mà làm cho cô tuyệt vọng đến thế. Theo lời kể của mẹ cô gái, con gái bà sinh sống ở tỉnh Cát Lâm, trong khi người đàn ông cô thầm yêu sống ở Hắc Long Giang, cách đó hàng ngàn cây số. Cả hai mới chỉ trò chuyện với nhau trên mạng mà chưa một lần gặp gỡ. Bất chấp sự phản đối của gia đình, cô gái vẫn tiếp tục ấp ủ giấc mộng với người đàn ông hơn mình 10 tuổi. Tuy nhiên khi gặp nhau, cô gái đã trở nên tuyệt vọng vì dung mạo thực sự của bạn trai quả là khác xa một trời một vực. Với những bức ảnh mà anh ta thường khoe trên mạng, quá thất vọng, thế là cô tìm cách kết liễu đời mình bằng mọi cách có thể. 6. Chàng trai bỏ trốn khi cô gái dẫn theo 2-3 bạn. Những buổi gặp gỡ và hẹn hò ăn uống là thời điểm thích hợp để những cặp đôi mới quen có cơ hội tìm hiểu nhau nhiều hơn. Ai cũng mong muốn buổi gặp mặt sẽ diễn ra hoàn hảo nhất để có thể động lại những ấn tượng tốt cho đối phương. Thế nhưng, trên thực tế lại có rất nhiều câu chuyện dở khóc dở cười diễn ra, khiến nhiều người sững sờ. Lần đầu gặp nhau sau thời gian yêu qua mạng, chàng trai tên Xiao Liu đến từ tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc đã phải hoảng hồn bỏ người yêu chạy lấy người. Khi cô gái này đã dẫn theo 23 bạn bè và người thân đến buổi hẹn hò, anh chàng đã phải ngã ngửa trước hóa đơn ăn uống lên đến 19.800 nhân dân tệ, gần 70 triệu đồng. Nếu rơi vào hoàn cảnh này, các bạn nam của chúng ta sẽ làm gì? Có giống như anh chàng Xiao Liu tắt điện thoại rồi bỏ về, để lại cô gái cùng nhóm bạn? 5. Chạy mất dép sau khi đáp chuyến bay đi gặp cô gái yêu qua mạng. Có thể nói, quen và yêu qua mạng là một trong những trò may rủi nhất của giới trẻ ngày nay, bởi hàng loạt ứng dụng chụp ảnh xinh lung linh sẽ khiến đối phương trở nên xinh gái, đẹp trai hơn gấp nhiều lần, trong khi đó nhan sắc ngoài đời của họ lại hoàn toàn trái ngược. Chính vì thế mà có những cuộc gặp mặt nhỏ nhất qua đất, như trường hợp anh chàng này,
bay một quãng đường khá xa để đến gặp bạn gái quen qua mạng. Cô nàng cũng không ngần ngại mà ra sân bay đón bạn trai. Tuy nhiên cái kết lại diễn ra vô cùng phũ phàng. Hóa ra cô chẳng phải là một hot girl xinh đẹp. Ngay lập tức, anh chàng đã quay lưng bỏ về dù vừa mới xuống máy bay. Ở một diễn biến khác, tưởng là tìm được một cô bạn gái xinh đẹp qua mạng. Ai ngờ chàng trai này phải nhận cú lừa siêu to khổng lồ khi tận mắt chiêm ngưỡng dung nhan thật của bạn gái. Và còn đau lòng hơn nữa với chàng trai là cô nàng đã kéo theo cả phòng ký túc xá tới. Vì cô nói run nên không dám gặp bạn trai một mình. Vì giữ phép lịch sự nên dù rất thất vọng, nhưng chàng trai vẫn gượng cười thanh toán toàn bộ bữa ăn. Buổi hẹn đầu tiên có lẽ cũng là buổi hẹn cuối cùng của hai người. Còn cộng đồng mạng không biết nên khóc hay cười. 4. Bi kịch khi hẹn hò gái xinh trên mạng. Bạn có biết cảm giác đau đớn nhất trên thế giới này là gì không? Đó chính là bỏ hết tâm tư yêu thương một người, nhưng cuối cùng lại phát hiện ra bản thân bị lừa. Đã vậy, còn là bị lừa bởi một mánh khóe vô cùng phổ biến hiện nay mang tên chỉnh sửa ảnh. Chưa hết, combo đau thương còn tăng lên gấp bội khi không chỉ bị lừa tình mà bạn còn bị lừa luôn cả tiền. Theo đó, chàng trai này có tình cờ quen được một cô nàng qua mạng xã hội, không chỉ xinh đẹp. Cô nàng này còn có vẻ như còn sở hữu cuộc sống sang chảnh đáng mơ ước khi liên tục check-in ở resort rồi chụp ảnh cùng cả cây đồ hiệu. Vì quan tâm bạn gái, anh chàng không tiếc gửi tiền cho cô, tổng cộng số tiền lại lên tới gần 200.000 nhân dân tệ, khoảng 660 triệu đồng. Kết quả khi gặp mặt lại khác xa hình ảnh mà anh chàng nhìn thấy, vậy là mất cả tình lẫn tiền. Một tình huống khác cũng không kém phần đau lòng cho chàng trai. Khi yêu thương và cung phụng bạn gái xinh đẹp qua mạng cả tỷ đồng suốt 3 năm, và cái kết là chàng trai suýt ngất khi diện kiến dung nhan người yêu ngoài đời. Hóa ra nữ thần trong lòng anh chàng 3 năm qua lại là một người đàn ông lừa đảo. Còn gì đau đớn hơn phải không các bạn? 3. Yêu cô gái 5 năm qua mạng mới phát hiện phía sau là chàng trai. Cảm giác phát hiện ra mình bị lừa dối về mặt cảm xúc sau 5 năm sẽ như thế nào nhỉ? Có lẽ là trông trên lắm. Hy vọng chàng trai đang xem video của chúng ta sẽ không rơi vào trường hợp số nhỏ như thanh niên mà Emin sẽ giới thiệu ngay sau đây. Một chàng trai có nickname LP đã chia sẻ câu chuyện dở khóc dở cười của mình trên một group kiến. Năm lớp 9, lớp 10, LP bắt đầu nói chuyện với một cô nàng có nickname là Thỏ Ngọc trên một ứng dụng chat. Cậu bạn yêu tha thiết cô gái này và nói chuyện với đối phương suốt 3 năm trời. Sau khi chia tay, Thỏ Ngọc vẫn có một vị trí hết sức đặc biệt trong lòng LP. Hiện tại, LP đã tốt nghiệp và đi làm ăn xa nhà. Cậu vẫn đau đáu nhớ về mối tình trên mạng năm ấy. Tuy nhiên đời không như là mơ, khi LP vô tình phát hiện ra một sự thật mà đáng ra cả đời này mình không biết thì có lẽ sẽ hạnh phúc hơn. Đó là Thỏ Ngọc chính là nick fake của một chàng trai. Vì thấy LP thật lòng thật dạ nên anh chàng này mới nảy ý định lừa. Châu LP, vâng, thanh xuân chàng trai ấy mất từ đây. 2. Chàng trai liền bỏ về sau khi gặp nữ tiếp viên hàng không. Thêm một anh chàng nữa đã phải lên mạng để than vãn về lần gặp mặt cô người yêu qua mạng hiện đang là tiếp viên hàng không của mình. Câu chuyện của anh ấy đã thu hút rất nhiều sự chú ý của cộng đồng mạng. Hình ảnh cô gái cũng được công khai kèm theo lời mô tả. Cô gái này nói rằng cô ấy là tiếp viên hàng không, nhưng khi nhìn thấy người ngoài đời thật, tôi thấy có sự khác biệt quá lớn nên quyết định chia tay. Tưởng là sẽ nhận được sự đồng tình từ cộng đồng mạng, nào ngờ bị dân mạng chửi đến vuốt mặt không kịp. Anh nhận xét không đúng sự thật. Tôi thấy cô bạn gái rất xinh chứ không hề xấu chút nào cả. Yêu cầu cao thế này thì đành chịu thôi. Bạn gái xinh thế này mà cũng không biết trân trọng. Kiểu của anh chàng này phải cho gặp mấy con mắt hiếp. Như những lần trước dân mạng vẫn bình luận ấy thì mới sáng mắt ra được. Đúng là không ra làm sao cả. Theo bạn thì cô gái ấy có xấu không? Hãy để lại comment về trường hợp này nhé. 1. Bóp cổ bạn gái vì xấu hơn ảnh. Có thể nói đây là cái kết nhỏ nhất quả đất cho những cuộc gặp người yêu qua mạng. Cornelius Jefferson, 33 tuổi, đã gặp gỡ một cô gái trên Internet và bắt đầu mối quan hệ tình cảm với người này. Sau đó quyết định chuyển nhà từ bang Georgia đến bang Kentucky, Mỹ để chung sống với cô gái, bất chấp vì hai người chưa hề gặp mặt nhau ở ngoài đời. Tuy nhiên sau khi chuyển nhà và trong lần đầu gặp gỡ, Jefferson đã vỡ mộng, quá tức giận, anh đã xông vào bóp cổ, ném thức ăn vào cô gái khi nhận thấy rằng ở bên ngoài cô không xinh đẹp và không giống như những hình ảnh được chia sẻ trên Internet. Cho Emin hỏi là các bạn có yêu qua mạng không? Nếu có hãy chia sẻ về cuộc gặp gỡ người yêu qua mạng của bạn với mọi người đi nào. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.